Chi ba lê. Anh, ai cứu chúng tôi với? Hỏa bài đến rồi. Video này được dục cập nhật bởi Chuyển Chuyển. Khuyên mọi người nên mua điện thoại trên Chuyển Chuyển. Đại vương, mặt tướng dẫn người xuống nước ngăn hỏa bài. Không ăn nổi đâu. Hỏa bài liên hoàn, phía trước đứt một đoạn, phía sau sẽ tản ra. Cả mặt nước này sẽ bốc cháy hết. Chẳng lẽ cứ trố mắt nhìn nó thiêu rụi sao? Đêm nay không dập lửa. Mượn lửa cứu người. Bến tàu Lương Sơn, những dân phu được cứu đều được tập trung an trí tại đây. Canh nóng trong nồi vẫn còn bốc khói trắng. Từ xa, hỏa bài đang từng bước áp sát. Ánh lửa ngút trời soi rõ từng gương mặt trắng bệch vì sợ hãi. Đại vương, Thảo Dân biết đường thủy phía bắc. Khâu Thần Ký đang áp giải vợ con của Vương Anh Nương. Họ đang ở ngay phía sau doanh trại hỏa bài. Nhưng đây không phải là muốn chúng tôi. Hàn Tam tôi nếu có nửa lời gian dối, cứ để đại vương hạ sát lấy cái đầu này của tôi. Nhưng nếu là thật, xin đại vương cứu lấy mạng của họ. Cầu xin đại vương rủ lòng từ bi. Mẹ già nhà tôi cũng ở trong doanh trại Khâu Thần Ký. Hắn nói ngày mai bắc cầu sẽ để người nhà chúng tôi đi hàng đầu tiên. Bắc doanh mấy tầng canh gác, mấy khắc thay ca một lần. Khóa chính của hỏa bài nằm ở đâu? Dưới trướng hắn là Tả Kim Ngô Vệ hay là Hương Quân vừa mới điều tới? 2 tầng canh gác khoảng nửa canh giờ thay ca một lần. Khóa chính hỏa bài nằm ở khu vực cứu viện Bắc Xá. Cửa sông có thủy quân canh giữ. Người bị áp giải rất đông. Kỵ binh của Khâu Thần Ký không cho dân phu lại gần. Vương gia không chỉ vì cứu người muốn xé nát lá bài trong tay Khâu Thần Ký. Khâu Thần Ký dùng gia quyền uy hiếp dân phu, là muốn ép họ phải bắc cầu cho hắn. Nếu những người này được cứu ra, thì ngày mai khi đóng cọc, cái búa trong tay dân phu chưa chắc đã nghe lời hắn nữa. Nhưng nếu không cứu được thì sao? Thì cũng phải để dân phu tận mắt nhìn thấy kẻ nào đã trói cha mẹ vợ con họ trước đao kiếm. Lòng hận thù khi đã có mục tiêu sẽ chính là binh khí. Hỏa bài ở Bắc Xá không thể vào trại. Ngươi tới giữ cổng ngăn, mượn thế nước của tuyến đảo thứ 3, dẫn lửa thiêu dụi cây cầu mới của Khâu Thần Ký. Khu vực cứu viện bãi gỗ, mở cửa ngăn phía đông, đóng cửa ngăn phía nam, khiến hỏa bài chuyển hướng về phía đại vương. Tiểu nhân dẫn người xuống nước mở khóa chính. Nhớ kỹ, chỉ chặt xích trung tâm, không mở hết các khóa. Phải để thế lửa tập trung như rồng bay, tuyệt đối không được tản ra như gián loạn. Hề hề, rõ rồi ạ. Đại tướng quân, lũ thủy tặc Lương Sơn rất xảo quyệt. Mà tướng nghĩ chúng chưa chắc đã dám đánh trực diện với hỏa bài. Ý ngươi là chúng sẽ dẫn lửa thiêu ngược lại sao? Không thể không phòng. Bản tướng đã sớm răng lời sắt ở Hạ Lưu Bắc Xá rồi. Chỉ cần chúng xuống nước cắt hỏa bài, sẽ bị khóa chặt trong biển lửa. Lý Xung kẻ này quen dùng thế hiểm để phá cục. Nếu hắn chỉ thủ trại, ta lại coi thường hắn quá. Nếu hắn đến cứu gia quyến dân phu, thì đúng lúc lắm. Truyền lệnh, nếu giặc Lương Sơn đến gần, tiêu diệt con tin trước rồi mới bắt giặc sau. Hàng ngàn gia quyến dân phu ở hậu doanh bờ bắc bị dây thừng trói chặt vào cọc gỗ, tất cả dồn lại thành một đống. Cung thủ của quân võ lại ẩn nấp trong bóng tối, chia làm 3 tầng, nỏ sẵn trên dây, chờ lệnh phát động. Cửa ngăn phía đông mở 3 thước. Không ổn, hỏa bài bị lệch rồi. Nó đang lao về phía khu cứu viện Bắc Xá. Sư phụ, mất dấu rồi. Trong chớp mắt, toàn bộ hỏa bài bỗng nhiên chuyển hướng về phía khu cứu viện Bắc Xá. Những tấm hỏa bài đang cháy bừng bừng, giống như một con hỏa long quay đầu, lao thẳng về phía Khâu Thần Ký. Cây cầu vừa mới xây xong tiêu đời rồi. Đóng cửa ngăn phía đông. Những tráng đinh kéo trục quay nhận được hiệu lệnh, dốc sức hạ cửa ngăn xuống. Bờ bắc bỗng chốc nổ tung trong biển lửa. Trên cây cầu của Khâu Thần Ký, lửa bốc lên ngùn ngụt. Hàng chục bộ khung cầu nổi chưa hoàn thành, tức khắc bị biển lửa nuốt chửng. Dập lửa, mau dập lửa. Không xong rồi, doanh trại con tin.
Vâng, phía trước chính là doanh trại con tin. Đại vương, Mương Chính bị phong tỏa rồi. Trong tối có ít nhất 3 tầng nỏ thủ. Tên bắn đều tập trung trước doanh trại con tin. Khâu Thần Kỳ muốn thuộc hạ đẩy con tin ra làm lá chắn đấy. Quân lệnh của hắn chính là sơ hở của hắn. Hàn Tam dẫn nhóm dân phu thạo đường vòng ra mương bùn sau doanh trại. Chỉ đón người, không được lên tiếng. Diên Bình thay hiệu kỳ võ quân. Chống canh phía tây và bãi gỗ vừa bốc cháy. Hãy đánh chống báo cháy và hét lớn, khu cứu viện bị hỏa hoạn. Giả trên quân lệnh không phải là giả, vì lừa là thật, loạn cũng là thật. Và Khâu Thần Kỳ cũng là thật. Hắn muốn dùng con tin làm lá chắn ở phía trước, thì thân binh của hắn sẽ không dám để lá chắn này bị thiêu thành tro. Đại vương, Ngộ Nhỡ phục, binh không động thì sao? Thế thì cứ để chúng bắn trong đám khói mù mịt đó đi. Nỏ thủ vừa lộ diện chính là bằng chứng cho dân phu thấy. Đại vương mạo hiểm tới đây chỉ vì những gia quyến này sao? Nếu không có dân tâm, sao gọi là nhà đường? Nhà đường mà bản vương muốn bảo vệ không phải là nhà đường trong tay yêu hậu kia, mà là một nhà đường mà thiên hạ sẵn sàng vì nó mà chiến đấu. Thời gian hành động chính là lúc này. Bãi gỗ bùng cháy dữ dội. Thế lửa từ khu cứu viện lan ra phía sau. Khói đen bám sát mặt nước. Khói bay vào doanh trại hàng vạn con tin. Quân phòng thủ hơi loạn đội hình, nhưng vẫn chưa dám nổ súng trước. Khu cứu viện bốc cháy, đưa con tin lùi về đê bắc. Nỏ thủ giữ nguyên vị trí, ai làm trái quân lệnh sẽ bị hạ sát. Lệnh của ai thế? Tướng quân, có cần phái người đi hỏi trước không? Lửa đến tận mắt rồi kìa. Dẫn người đi trước đã. Nếu để con tin mất mạng vì hỏa hoạn, chúng ta mấy binh sĩ và quân áp giải con tin chạy về phía đê bắc. Thế trận bao vây vốn dĩ nghiêm ngặt, nay bị chính người mình làm cho tan tác. Cục phục kích được sắp đặt sẵn, bị thế lửa ép tới mức loạn cả đội hình. Khói đen kịt đè nặng trên bầu trời đê bắc. Thủy quân Lương Sơn chui ra từ mương bùn sau doanh trại. Họ không hạ sát người, chỉ cắt dây thừng. Nỏ thủ chặn chúng lại. Nỏ thủ phía tây vừa khai hỏa, nhưng dân phu đi theo Diên Bình đều đã nhìn rõ tất cả. Trong bụi cỏ đặt hàng loạt máy nỏ. Mũi tên vốn dĩ đều nhắm thẳng vào cha mẹ vợ con họ. Đội nỏ thủ cũng sẽ rút lui. Đừng quay đầu lại, chạy vào đám lau sậy đi. Dân binh Lương Sơn mượn khói mù che mắt, đưa con tin thoát thân thuận lợi. Khi thế lửa lan rộng, cả bãi gỗ đều bị nuốt chửng trong biển lửa. Nơi giam giữ con tin chỉ còn lại đầy dây thừng đứt và những đại tướng quân có lệnh trước khi mặt trời mọc nếu cầu không xong, cứ một khắc sẽ hạ sát 10 người. Ha ha. Ha ha ha, hơn lửa. Lại là lửa, lại là lửa. Bạc Châu là lửa, vũng nước Tích Thủy là lửa, Ngụy Trang là lửa, đến nay vẫn là lửa. Hắn chỉ biết dùng lửa thôi sao? Đại tướng quân, con tin bị cướp đi quá nửa rồi. Nỏ thủ phía tây cũng bị dân phu phát hiện rồi ạ. Đại tướng quân, phục binh vốn là để lập công lớn, giờ đây lại chứng thực việc chúng ta định tiêu diệt con tin trước. Đám dân phu đã không còn tin vào quân lệnh nữa, làm loạn rồi. Làm loạn cả rồi. Đại tướng quân, lúc này mà còn hạ sát. Binh lính chỉ huy đang che chở cho dân phu chống đối bản tướng. Ta không sợ chúng chống đối ta, ta sợ chúng tin lời Lý Sung. Hạ sát hết số con tin còn lại cho ta. Đại tướng quân, đã loạn rồi thì giết cho đến khi hết loạn. Đại tướng quân. Bạc Châu cấp báo, có ngự sử quan đã bị hạ sát để bị đầu mối. Đã giữ lại 3 tên quân lính áp giải thủ cấp. Địch Nhân Kiệt, Khâu Thần. Khi nhìn những bó đúc bàn tay cầm dao kiếm tương tự cứng lại, lệnh hạ sát đó cuối cùng cũng không thốt ra lời. Ngọn lửa trước mắt vẫn chưa tàn, mối nguy phía sau đã theo nước mà tới. Đêm qua Khâu Thần Kỳ mất đi doanh trại con tin, sáng nay hắn lại đẩy những con tin còn lại ra trước mặt vạn người. Hắn không chỉ muốn tiêu diệt vài người dân, mà là muốn tất cả dân phu hiểu rằng binh khí đang nằm trong tay hắn. Cho lão tử một đội thuyền, lão tử đích thân đi cứu người. Đại vương, mặt tướng cũng xin chinh chiến. Không được, trận nỏ của Khâu Thần Kỳ đang ép sát bãi cạn. Lúc này xông lên cứu được 10 người thì sẽ mất đi 100 người. Hàn Tam đã theo dân phu được cứu quay về bờ bắc rồi. Đại vương, hắn tay không tất sắt, quay về đó chẳng phải là nộp mạng sao? Hắn không phải đi hạ sát người, mà là đi để dân phu nhận rõ kẻ nào mới đáng phải ra đi. Trên thuyền bỗng chốc rực sáng, trên bờ lòng người dao động. Chỉ cần dân phu dám phản,
bộ binh chắc chắn sẽ tự loạn đội hình. Chỉ loạn thôi thì chưa đủ. Dân loạn chỉ bị đổ sát, thành quân mới có đường sống. Hừ. Trong vòng một khắc, ván cầu phải chạy đủ 30 trượng, hạ sát tên dân phu này trước. Anh. Báo đại vương, tất cả đã được sắp xếp thỏa đáng. Nơi này vừa vặn nằm ngoài tầm bắn nỏ của võ quân. Đổi người nhà đi. Hàn Tam, tôi và con vẫn còn sống. Ông đừng nhắc đến chuyện cứu giặc Lương Sơn nữa. Đồ ngốc, Lăng Nha Vương đã cứu con trai ông đấy. Tôi ở Lương Sơn sống rất tốt. Triệu Nhị Lang, nỏ thù ở đại danh bờ Bắc đêm qua là định hạ sát chúng ta trước đấy. Bắn chết đám tạp nhân đó đi. Bà con ơi, người họ hạ sát không phải phản tặc, mà là cha mẹ vợ con của chúng ta. Lão tử liều mạng với các người. Dân phu không phải là binh lính. Lúc đầu chỉ biết chạy loạn và gào thét, nhưng trong tay họ có búa, có cọc, có lòng hận thù bị dồn vào đường cùng. Đội nỗ chiến vốn là đao kiếm áp chế người, chớp mắt đã bị dòng người nuốt chửng. Phản rồi, phản sạch rồi. Nỏ thủ xông lên. Trận nỏ của bộ quân. Vừa định xoay hướng, từ chỗ đám lấy máy nỏ ra những giày móc. Bộ Lục Lang dẫn một nhóm thủy quân phá nước xông ra, Diên Bình thì dẫn khinh chu áp sát bờ phòng thủ, xếp thành một hàng. Người già trẻ nhỏ đi về phía đông, người dẫn theo người đứng bên phải. Kẻ nào chạy loạn sẽ ra đi sớm nhất. Mở cửa ngăn phía bắc, đóng cửa ngăn phía tây. Ép nước xuống đê, không được ẩn nấp. Xông trận, cửa ngăn ầm ầm mở ra. Nước đục đổ xô vào bãi cạn, kỵ binh võ quân đến tăng viện đều bị lún sâu trong đầm lầy. Vó ngựa càng vùng vẫy, càng bị lún sâu hơn. Kiều Tam Thông chỉ lấy kho lương, không đuổi theo tàn quân. Đại vương, trung quân của Khâu Thần Ký đang ở đê bắc. Hắn còn chủ lực của Tả Kim Mô vệ. Dân phu vừa phản, không trụ được lâu đâu. Cắt lương thảo của hắn, cướp người của hắn. Đốt cầu của hắn còn đau hơn là đâm cánh cửa kho lương Bắc Danh bị tông mở. Từng bao lương thực lăn lồng lóc khắp nơi. Dân phu nhận lấy lương thực, theo dòng người truyền về phía đông. Khi dân loạn tập hợp lại, thành quân sẽ không còn là những kẻ tháo chạy nữa. Búa gỗ trở thành binh khí, tiếng oán than trở thành kèn lệnh. Lòng hận thù do chính tay Khâu Thần Ký ép ra, cuối cùng đã phản phệ lại chính danh trại của hắn. Đại tướng quân, kho lương Bắc Danh thất thủ rồi. Danh trại dân phu đã loạn thành một đoàn. Truyền lệnh Kim Mô vệ trung quân rút lui một dặm, bỏ đầu cầu cũ, trấn thủ lương đạo Đê Bắc. Đại tướng quân muốn giữ cầu. Lý Xung muốn người. Ta cho hắn, ngày mai mỗi hồ mùi hiến tế. Hôm nay chạy mất một người, ngày mai bắt bù 10 người. Đại vương cứu cả nhà tôi. Mạng của Thảo Minh sau này thuộc về Lương Sơn, mạng của ngươi luôn thuộc về chính ngươi. Ai muốn ở lại sẽ được phát tiền phát lương, ai muốn rời đi sẽ được phát lộ phí và lương khô. Lương Sơn tuyệt đối không dùng vợ con các ngươi để uy hiếp. Hôm nay các ngươi sẵn lòng chiến đấu không phải vì bản vương, mà vì cha mẹ các ngươi, vì vợ con các ngươi, vì thiên hạ này vẫn còn một con đường sống. Thằng nhóc này đúng là vừa khéo mồm vừa biết đánh trận. Thảo dân nguyện ở lại, nguyện ở lại. Nguyện chiến, nguyện ở lại. Thu hoạch lần này khá tốt. Nhờ có 1.700 thạch lương thực, 26 cũng đủ để sửa chữa 3 tầng rào chắn ngoài. Ha, tốt lắm. Lão chó Khâu bày ra trò này, ngược lại mang lương thảo tới cho chúng ta. Khâu Thần Ký hôm nay chịu thiệt, ngày mai chắc chắn sẽ đổi cách hạ sát người khác. Đại vương, phía bắc có kỵ binh võ quân xuất chiến, đang đi về hướng Bạc Châu rồi. Cùng đêm đó, cách Cự Dã Trạch 30 dặm về phía tây nam, 5 vạn bộ kỵ của Trương Quang Phủ đã tới cửa đầm. Đội quân này vốn phụng mệnh Võ Chiếu đông tiến cùng Khâu Thần Ký nam bắc kẹp trọi Lương Sơn. Chỉ là kẻ này còn thâm trầm hơn cả Khâu Thần Ký, càng khó đối phó hơn. Giao chắn ngoài Nam Sương. Thứ hai, thiếu gia Sở Hán. Thứ ba, anh đại vương. Có đại quân tiến vào đầm rồi. Có đại quân tiến vào đầm rồi, nắm giữ đại quyền, gánh vác trọng trách.